Xin chào các bạn, lại là Hà đây. Bắt đầu kỳ nghỉ của mình, y tá Anna đang đi xe buýt về nhà. Hành khách duy nhất trên xe buýt là họa sĩ hoạt hình đầy tham vọng Freddy, người đang cố gắng tán đổ cô gái duy nhất trên chuyến xe. Thật ra, chị gái này là cô láng giềng của anh trai từ nhỏ, nhưng Anna đã quá chán với mấy trò thả thính ô dề của anh ta. Freddy thề không bỏ cuộc, anh quyết lấy cho được trái tim của người đẹp. Chàng họa sĩ vẽ chân dung cô gái để tặng nàng, vẽ xong anh lại tiếp tục tán tỉnh và muốn tiến lại gần Anna. Đang lúc gay cấn thì xe buýt bị một phương tiện khác đâm phải, Anna chửi thầm gã tài xế xe đối diện. Máy quay đưa chúng ta về thời Anna còn bé tí. Con bé Anna đang lắng nghe gì nó đọc một cuốn sách. Khi cô thức dậy vào sáng hôm sau trong nhà của mình, khi nhìn vào gương và ngạc nhiên khi thấy quả nách đầy lông lá thấy ghê, Anna nhanh chóng chạy đến nơi làm việc của mình. Khi đến bệnh viện, cô thấy không có ai ở đó. Điện thoại, TV và màn hình từ camera an ninh đều không hoạt động. Ngoài ra, tiếng ồn duy nhất phát ra từ các đoạn ghi âm của camera an ninh đã gây nhiều khó chịu. Hôm nay là ngày 13 tháng 3, hình như điều đó không chính xác. Hoảng sợ, cô bắt đầu tìm kiếm chiếc xe của mình quanh thành phố. Sau khi gõ cửa một vài nơi, cô quyết định nghỉ ngơi với hy vọng đó là một giấc mơ. Tuy nhiên, giấc ngủ của cô bị gián đoạn bởi tiếng nhạc lớn phát ra từ bên kia đường. Quyết định điều tra, Anna bất ngờ khi thấy Freddy đang chơi nhạc. Bọn họ nhớ rằng lần cuối cùng bọn họ gặp nhau là ở trên xe buýt. Cả Freddy và Anna đều không tìm thấy ai trong thị trấn. Họ quyết định cùng nhau lái xe đến sở cảnh sát. Tuy nhiên, nó trống rỗng không một bóng người, tất cả các kênh liên lạc đều ngừng hoạt động. Anna thoáng nghĩ đến một vụ cháy trong đời khi cô nhìn thấy một số hình ảnh tai nạn trên bảng. Tuy nhiên, cô quyết định bỏ qua những đoạn hồi tưởng và thay vào đó nghĩ về những thứ khác. Freddy tiện tay lấy một khẩu súng phòng lúc cần dùng. Khi Freddy lên xe của Anna, cả hai lái xe ra khỏi thị trấn qua một bức tường sương mù tối. Họ đã đi đến một con đường bị ngăn bởi một bức tường sương mù. Khi Freddy chạm vào sương mù, cơn buồn nôn sộc tới làm anh sợ hãi. Kết quả là cặp đôi quyết định đi một con đường khác. Thật không may, vấn đề tương tự đã xảy ra, sương mù đen đến gần thành phố từ mọi phía. Trên nóc một tòa nhà trong thành phố, cặp đôi quan sát màn sương đen bao quanh thị trấn từ mọi hướng. Trong khi đi lang thang, Anna tình cờ gặp một quán ăn mà cô chưa từng gặp bao giờ. Có nhiều người ở trong này, nhưng không một ai nhìn thấy bọn họ. Họ nhìn thấy chính mình trong quá khứ. Cố chạm vào người của dì mình, Anna quay trở lại thời gian thực. Bọn họ nhận ra mình đã quay về thời gian năm 1992 trong một khoảnh khắc. Freddy nói rằng anh cũng giống Anna, tỉnh dậy với quả dâu của Robin Hood trên đảo hoang. Freddy đã sử dụng thước dây để đo tốc độ của sương mù và kết luận rằng toàn bộ thành phố sẽ được bao phủ trong thời gian chưa đầy 3 ngày. Sau đó, họ đo các đường phố bên ngoài thị trấn để xác định vị trí an toàn trong thời gian còn lại. Mặt trời từ từ bị sương mù che khuất. Một ngày đã trôi qua, cả hai rủ nhau vào một siêu thị mini lấy một ít đồ để phục vụ chiếc bụng đói của mình. Có thực mới vực được đạo. Phải chi có dưa xào lòng, ít lòng nhiều dưa thì ngon phải biết. Hai anh chị mắc kẹt nơi đây mà sao không mặc kẹt luôn vào nhau cho rồi. Anna khẳng định với Freddy về bản ghi âm đáng ngờ đang phát ở bệnh viện nơi cô đang công tác. Cả hai quay lại bệnh viện. Họ tuôn lại đoạn ghi âm để có thể nghe rõ hơn. Trong đoạn ghi âm, các bác sĩ đã thảo luận về tình trạng của bệnh nhân và lưu ý rằng cô ấy dần mất ý thức. Họ đồng ý đợi thêm 3 ngày nữa như một biện pháp phòng ngừa trước khi quyết định chấm dứt hỗ trợ sự sống. Cả hai nghe loáng thoáng hình như bệnh nhân này tên là Anna. Không thể nào đây là một sự trùng hợp ngẫu nhiên. Freddy chạy đến một căn phòng khác, nơi chăm sóc bệnh nhân hôn mê để anh có thể xem máy đo nhịp tim. Khi anh ta bình tĩnh ngồi xuống, các thông số nhịp tim của màn hình giảm xuống để phù hợp với nhịp tim hiện tại của Freddy. Bọn họ nhận ra đó chính là nhịp tim của chính mình. Thì ra, cả hai đều bất tỉnh trong 2 tháng sau vụ tai nạn xe buýt. 3 ngày nữa sương mù sẽ bao phủ hết thành phố, có nghĩa là còn đúng 3 ngày nữa họ sẽ bị ngắt máy hỗ trợ. Sự sống của bọn họ sẽ chấm dứt hoàn toàn. Để thoát khỏi tình trạng này, đôi bạn cùng tiến sẽ phải cố gắng thức dậy trước khi các bác sĩ tiến hành rút ống thở của bọn họ. Freddy tin rằng họ có thể làm được điều này bằng cách vượt qua sương mù, nơi tối tăm khiến mọi người cảm thấy buồn nôn bằng đèn pin. Sau khi đi lang thang qua một khu vực nhỏ không có sương mù, Freddy nhận thấy một cánh cửa với một ngọn nến thắp sáng. Anh tìm chìa khóa có thể mở cánh cửa trong hàng nghìn chiếc chìa khóa dưới chân nhưng không thấy đâu. Quay trở lại, họ nhìn thấy đống dây xích và tiếng gầm gừ của một con quái vật. Cả hai quay lại xe hơi để trốn. Freddy quyết định sử dụng khẩu súng của mình để tiêu diệt quái vật nhưng lại bị sợi xích kéo đi. Anh nhanh tay nắm lấy chiếc xe, cuối cùng cũng thoát khỏi sợi dây xích. Để tồn tại trong thế giới này, Freddy và Anna phải tìm ra vũ khí mạnh hơn cây súng mà họ đang có. Họ lái xe đến một căn cứ quân sự bỏ hoang để thu thập thêm vũ khí. Bọn họ không đi bằng đường bộ nữa mà quyết định đi bằng đường thủy để tìm đường thoát khỏi đám sương mù dày đặc. Khi đang trên thuyền, Freddy chia sẻ anh rất thích vẽ truyện tranh, Anna chia sẻ cô từng muốn trở thành một nhà văn. Nhưng kể từ khi người dì nuôi nấng cô qua đời sau nhiều ngày hôn mê vì bị tai nạn, cô bỏ viết từ đó. Sau đó cô trở thành một y tá, cô không muốn mình cũng có số phận như dì của mình.
đó là động lực để cô cố gắng thoát ra khỏi nơi đây. Anna muốn mình được tiếp tục sống. Đến tối, Freddy và Anna cho rằng quyết định chia tay nhau không phải là ý kiến hay. Cả hai đã đồng ý qua đêm tại nhà của Anna. Tuy nhiên, Freddy đã nhớ ra điều gì đó trong đêm và vội vàng trở về ngôi nhà cũ của mình. Khi đến nơi, anh tìm thấy truyện tranh cũ của mình bên cạnh cánh cửa với tất cả chìa khóa trên mặt đất. Trong truyện tranh, có một hình ảnh của một cánh cửa với tất cả các chìa khóa trên mặt đất. Freddy và Anna đã có thể kết nối trí nhớ của cả hai lại với nhau. Freddy nhận ra ngày anh vẽ tranh cũng chính là ngày sinh nhật của Anna. Cả hai quay lại đêm diễn ra lễ hội hóa trang trong quá khứ, lúc họ còn nhỏ. Lúc này, Anna cùng dì của cô ấy tổ chức sinh nhật, trong khi Freddy đi chơi với một số đứa trẻ đã bắt nạt anh ta. Trong ký ức đầu tiên, Freddy và Anna trẻ tuổi vô tình chạm mặt nhau khi họ rời lễ hội. Anna bỗng nhớ lại nguyên nhân cái chết của dì cô chính là do cô đã vô tình đốt một ngọn nến và gây ra một vụ cháy khiến dì của cô bị thương nặng. Khi Freddy và Anna đang trò chuyện, họ nghe thấy một con quái vật ở gần đó. Họ nhanh chóng bỏ trốn đến một trường học địa phương. Khi con quái vật đi theo họ bên trong tòa nhà, nó không thể đi xa hơn do bị dây xích quấn quanh cổ. Freddy phát hiện ra chìa khóa trên ngực con quái vật. Đó chính là chiếc chìa khóa mở cánh cửa trong sương mù. Sau đó anh ta quyết định dùng súng bắn con quái vật để lấy chìa khóa. Viên đạn sượt qua con quái vật, nó không hề hấn gì. Tuy nhiên, điều này khiến con quái vật sợ hãi và cả hai nhân cơ hội chạy về nhà Anna. Tại đây, Freddy tính xem sợi xích của con quái vật dài bao nhiêu. Điều này được xác định bằng cách đọc từ cuốn sổ cũ của Anna. Câu chuyện trong cuốn sổ kể rằng một hiệp sĩ đã giết con quái vật nhưng không nói rõ cách tiêu diệt nó. Điều này thúc đẩy Freddy nảy ra một ý tưởng. Freddy và Anna bắt đầu dụ một con quái vật bằng cách sử dụng hai con mannequin, lừa con quái vật nghĩ rằng chúng là bọn họ. Giữa những con mannequin là một quả bom tự chế. Freddy và Anna trốn trên một mái nhà trong khi họ chờ đợi con quái vật xuất hiện. Cuối cùng, nó đã bị lừa, sau 2 lần giật một sợi dây, quả bom đã phát nổ. Xui xẻo là không tiêu diệt được nó mà còn làm đứt luôn sợi dây đang trói buộc nó. Thôi rồi, con quái vật đã được tự do. Trong tình thế cấp bách, cả hai quyết định trốn vào một nhà thờ. Màn sương mù lúc này đang dần thu hẹp lại và che phủ cánh cửa. Tình thế cấp bách, những mảnh ký ức của Freddy lúc này lộ ra. Thì ra, những kẻ bắt nạt Freddy tin rằng nhà của dì và Anna đang ở đã bị ma ám, bởi vì nó là một bệnh viện trong nội chiến. Bọn họ đến đó và ép buộc Freddy vào bên trong. Cậu bé đã ném một cục đá, khiến cây nến bên trong nhà đổ gây ra vụ cháy lớn. Nhớ lại tất cả điều này, Freddy biết rằng mình là nguyên nhân gây ra vụ cháy. Còn quái vật lúc này tấn công Freddy và mang cơ thể của anh đi. Anna quyết định đối mặt với nó. Tao không sợ mày đâu, ngon thì nhào vô. Cả hai vật lộn một hồi, Anna đâm con quái vật bằng một cây chổi. Cô dùng chiếc chìa khóa lấy được trên cổ quái vật để mở cửa và nhanh chóng nhận ra cả hai người phải cùng mở thì cánh cửa mới mở ra. Khi ổ khóa mở, Anna tỉnh dậy sau cơn mê trên giường bệnh. Cô lo lắng cho Freddy và vội vàng chạy đến phòng anh ta để kiểm tra. Tuy nhiên, cô phát hiện ra anh ta đã xuất viện. Sau khi được điều trị tại bệnh viện, một thời gian sau, Anna đến nhà của Freddy. Lúc này, Freddy đã là một người mất trí nhớ, phải ngồi xe lăn. Khi được hỏi, Freddy không nhớ bất cứ điều gì trước khi lên xe buýt. Tuy nhiên, anh ta có những giấc mơ sống động hàng đêm cho phép anh ta nhìn thấy những ký ức đã mất của mình. Khi Freddy thức dậy vào buổi sáng, anh ấy đã phác thảo những ký ức này. Bằng cách nhìn vào bản vẽ của anh ấy, Anna xác định rằng cuộc phiêu lưu sau khi hôn mê của anh ấy đã thực sự xảy ra. Họ đã nhận ra thật sự cả hai đã có sự kết nối sau khi hôn mê để cùng giúp nhau thoát ra khỏi tình trạng hiểm nghèo. Họ hôn nhau vì hạnh phúc. Nếu thấy phim hay, cả nhà hãy like và đăng ký cho kênh của Hà nha. Chỉ mất ít phút của các bạn nhưng điều này là cực kỳ có ý nghĩa với Hà. Cảm ơn cả nhà và mến chào tạm biệt.